Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay ở sân bay thì sẽ có một chiếc máy bay quân sự của Hoa Kỳ sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất và cùng theo mình đi khám phá xem chiếc máy bay đó là chiếc máy bay nào nhé. Còn bây giờ thì đi khám phá thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay rất là đặc biệt, đúng không mọi người? Đây là chiếc của máy bay chở hàng của China Airlines Cargo. Và mọi người có thắc mắc là cái 4 chữ Hán ở trên thân máy bay đó là có nghĩa là gì không? 4 chữ đấy thì phiên âm ra tiếng Việt nha mọi người là Trung Hoa Hàng không. Đây chính là tên của China Airlines mọi người. Trên thân thì có chữ cargo, có nghĩa là máy bay này là máy bay chở hàng. Và mọi người biết không, thì đây là một trong những chiếc máy bay rất là đặc biệt, tại vì nó có sơn khác hoàn toàn so với các dòng máy bay khác của China Airlines Cargo. Và chiếc máy bay này là một chiếc máy bay đã 4,8 năm tuổi. Mọi người cũng rất là hiếm khi sẽ được thấy vào chiếc máy bay nhé. Chiếc máy bay này thường cái dòng máy bay Boeing 737 chở hàng này thì sẽ vào thứ ba thì sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất. Còn dòng máy bay Boeing 747 thì là vào chiều thứ sáu, thường sẽ là vào chiều thứ sáu sẽ tới. Và đây là giải đáp thắc mắc cho mọi người là cái chữ Hán ở trên thân máy bay đó là cái chữ gì. Thực ra cái chữ đấy thì có nghĩa là cái tên của hãng hàng không thôi, có nghĩa là phiên âm ra tiếng Việt thì gọi là Trung Hoa Hàng không. Đây chính là tên của China Airlines đó mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người muốn biết thêm thông tin gì về cái hãng hàng không này không thì cũng có thể để lại bình luận nhé, mình sẽ trả lời nếu trong khả năng có thể của mình. Và chiếc máy bay này là một chiếc máy bay thì được đánh giá cũng rất là đẹp, tại vì nó có cái tên, cái chữ tiếng Hán ở trên thân máy bay các máy bay khác thì lại không có đâu nha mọi người. Và mọi người có cãi nhau về cái hoa ở phần đuôi của máy bay của hãng hàng không China Airlines nó là cái hoa gì, thì hôm nay mình cũng giải đáp luôn. Và nó có tên tiếng Anh là Blossom, có nghĩa là hoa mận. Và dịch ra tiếng Hán Việt thì chữ dịch từ tên quốc hoa là tên là hoa mai nha mọi người. Nên thế là hoa mận, hoa mai gì cũng được hết. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 737 chở hàng này nha. Ngay sau khi chiếc Boeing 737 chở hàng cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta cùng quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay Airbus A350-900 của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này là chiếc máy bay chở khác với chiếc Boeing 737 kia là máy bay chở hàng. Và hãng hàng không China Airlines thì có 2 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi chiều. Mọi người có thể lên trong web của China Airlines có thể để đặt vé nhé. Vé thì cũng khá là, nói chung là cũng ổn đấy. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Airbus A350-900 đến từ Đài Loan này. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 của China Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ngay phía sau thôi chúng ta có một chiếc máy bay Airbus A350-900 của Cathay Pacific. Và Cathay Pacific và China Airlines thì cùng khung giờ này thì thường sẽ buổi sáng thì thường sẽ là tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay Cathay Pacific sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 thay cho dòng máy bay Airbus A330 của mình. Và hôm nay cũng rất là đặc biệt là hãng sử dụng dòng máy bay này. Nhưng mà dạo gần đây theo như lịch cập nhật lại thì hãng hàng không này ít sử dụng dòng máy bay Airbus A350-1000 tới sân bay Tân Sơn Nhất luôn đó mọi người. Đa số sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 này.
Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của dòng máy bay Airbus A350-900 của Cathay Pacific. Và hãng hàng không Cathay Pacific hiện nay á, thì cũng có rất là nhiều anh chị tiếp viên người Việt đang làm ở hãng hàng không này, kể cả phi công nha mọi người. Mình cũng biết rất là nhiều anh phi công cũng người Việt cũng đang lái máy bay cho Cathay Pacific á. Và quay trở lại đường băng 25 phải đi mọi người. Chúng ta đang có ATR72500 của Lào Airlines, hãng hàng không quốc gia của Lào, đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và Lào Airlines thì có chuyến bay từ Viêng Chăn tới Bắc Xế và từ Bắc Xế về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chặng bay này thì mình cũng đã có trải nghiệm rồi, mọi người có thể kiếm lại nhé. Còn bây giờ thì chúng ta đang tới với một chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và hiện tại thì dòng máy bay Airbus A350-900 này là dòng máy bay cũng rất là chủ lực, kết nối giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Hiện tại Vietnam Airlines đang sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 chứ không sử dụng dòng máy bay Boeing 787 như những ngày đầu nữa. Và các chặng bay của Airbus A350-900 còn đi Nhật này, đi Hàn này và đi Úc cũng như là đi Pháp. Mọi người có thể muốn trải nghiệm các chuyến bay của Airbus A350-900 của Vietnam Airlines thì cũng có thể lên trang web, cũng có rất là nhiều thông tin ở trên đấy. Và đặc biệt hơn là dòng máy bay Airbus A350-900 của Vietnam Airlines này á, thì có trang bị Wi-Fi nhé, Wi-Fi Internet nha mọi người, chứ không phải Wi Entertainment đâu. Đó, nên thế là mọi người có thể gọi là sử dụng Internet trên không được. Nhưng mà hiện tại á, thì ở khoang hạng thương gia thì là được miễn phí, là suốt chuyến luôn thì phải. Còn ở khoang phổ thông mình nhớ là được 15 phút, nếu mình nhớ không nhầm là thế. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta, Airbus A350-900. Chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực đường băng 25 trái luôn, nơi chúng ta đang có một chiếc máy bay phản lực tư nhân Gulfstream G650. Chiếc máy bay này đặc biệt thì nổi bật với cái đuôi màu xanh, nó rất là đẹp nhé. Họ vẽ hoa văn trên đấy luôn đó mọi người, nó cũng kiểu tầng tầng màu đó, chứ không phải là một cái đuôi màu xanh không đâu. Chiếc máy bay này là chiếc máy bay phản lực tư nhân mang số đăng bạ của Việt Nam, và đây thuộc một hãng hàng không rất là nổi tiếng. Chiếc máy bay này thuộc Sun Air nha mọi người. Và Sun Air và Sun Phú Quốc Airways đều là chung với Sun Group hết đó. Và Sun Air là một hãng hàng không chuyên cho thuê các chuyến bay phản lực tư nhân như thế này, rất là sang trọng, đẳng cấp và giá thuê rất là mắc. Trái ngược với Sun Phú Quốc Airways là một hãng hàng không cho mọi người có thể đi lại, kết nối giữa thành phố này thành phố khác. Còn Sun Air là dành cho một số ít người có điều kiện và có khả năng chi trả rất là cao. Và Gulfstream G650 này là một trong những cái dòng máy bay mà rất là được ưa chuộng tại Việt Nam. Tên đầy đủ của nó là Gulfstream G650IA, có nghĩa là bay rất là xa luôn. Chiếc máy bay này có thể thực hiện bay từ hành trình từ Việt Nam qua đến
bờ Tây nước Mỹ á. Đúng rồi, bờ Tây nước Mỹ là kiểu như Alaska hay là các thành phố như Los Angeles cũng được, có vẻ là được đấy mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chiếc máy bay này sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất luôn. Và chiếc máy bay này có phần đuôi đẹp đúng không mọi người? Mình đánh giá chiếc máy bay này có phần đuôi rất là đẹp luôn. Nó rất là nhiều tầng màu sắc màu xanh như vậy ấy. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Gulfstream G650EA này nha. Ngay sau khi chiếc Gulfstream G650EA này cất cánh thì chúng ta sẽ tới với nhân vật rất là đặc biệt, chiếc C-12 của Hoa Kỳ. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Phuket, Thái Lan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng chưa được 1 tiếng đồng hồ thôi mọi người. Và sẽ trở ra phải tiếp tục hành trình của mình. Và C-12 là một trong những dòng máy bay vận chuyển của Hoa Kỳ rất là đặc biệt luôn, nhỏ gọn nhưng mà bay rất là nhanh. Và mời mọi người chiêm ngưỡng phá cánh của chiếc máy bay này đã nhé. Và một lúc nữa thôi, khi mà chiếc máy bay này trở ra khu vực đường lăn đó, thì chúng ta sẽ tiếp tục nói chuyện về nó nhé. Hay là tí nữa, một lúc nữa nó sẽ tiếp được thêm nhiên liệu đó, thì lúc đấy thì mình sẽ trao đổi nhiều hơn về dòng máy bay này. Dòng máy bay này rất là đặc biệt. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn về khu vực bãi đỗ đây. Các anh đánh tín hiệu đang sẵn sàng đón chiếc máy bay này rồi. Và đây là một trong những cái dòng máy bay mà cũng thường xuyên hay tới sân bay Tân Sơn Nhất lắm mọi người. Và Hoa Kỳ thì thường sẽ có những cái chặng bay thường hay ghé ngang qua sân bay Tân Sơn Nhất để tiếp nhiên liệu. Và lâu lâu sẽ có những chiếc rất là đặc biệt, có những cái chiếc mà rất là hiếm luôn, mọi người cũng hay lâu lâu hay ghé qua đây lắm. Nhưng mà trước tiên thì chiếc máy bay này để được vào khu vực bãi đỗ và thường sẽ ở đây á. Chiếc máy bay này sẽ thường sẽ ở đây là khoảng tiếp nhiên liệu khoảng 45 phút thôi. Và sau đó trở ra để tiếp tục hành trình của mình. Và mọi người biết không, đây là một trong những chiếc máy bay mà rất là nhỏ, rất là gọn. Và cái tên C-12 á là tên định danh quân sự của dòng Big Crab Super King Air. Nó giống cái chiếc mà bay hiệu chuẩn sân bay Long Thành nha mọi người, y chang luôn. Nhưng mà đây là phiên bản cho quân sự, là một trong những loại máy bay vận tải đa dụng, phổ biến nhất và được sử dụng bởi tất cả các nhánh chính của quân đội Hoa Kỳ, từ không quân, hải quân cho tới bộ binh gì cũng sử dụng hết. Và vai trò của nó thì là sử dụng vận tải hạng nhẹ, chở khách VIP này, nhân sự này, và hỗ trợ hậu cần, đôi khi cả trinh sát nha. Có cái bản RC-12 cũng đã tới sân bay Tân Sơn Nhất một lần rồi. Nó là cái bản trinh sát, sẽ rất là nhiều hệ thống cảm biến quang điện tử trên nó, rất là hầm hố luôn á, nhìn nó rất là ngầu luôn. Và C-12 tập trung ở một vài đơn vị lớn mà thường được biên chế cho tất cả nhiều đơn vị hỗ trợ, căn cứ khác nhau trên toàn cầu. Và C-12 này thường xuất hiện ở Thái Lan là chính. Và thường mình thấy họ hay có mặt tại Thái Lan là chính thôi. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại đường băng 25 trái đi mọi người, nơi chiếc Boeing 737 của China Airlines. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất về Đài Trung của Đài Loan. Và đây là một công ty con của China Airlines nha mọi người, nó tên là Mandarin Airlines. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Đài Trung. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của nó nhé.
chiếc Boeing 737 đang cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất á, thì chúng ta sẽ trở lại với cái khu vực mà chiếc C-12 đang đỗ. Và chiếc C-12 á, thì sẽ được tiếp nhiên liệu rất là nhanh chóng thôi, tại vì chiếc máy bay này cũng nhỏ nên cái lượng nhiên liệu sẽ tiếp cũng rất là nhanh thôi. Và đây là quang cảnh lúc mà khi mà động cơ tắt thì các anh kỹ thuật cũng như là xe tiếp nhiên liệu cũng đang tiếp cận với máy bay để có thể làm các công tác chuẩn bị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng xem cái chiếc C-12 này tiếp nhiên liệu một xíu nhé. Nhưng mà một lúc nữa đi. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air. Chiếc máy bay này đang tiến lên đường băng 25 trái. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Melbourne của Úc. Và Vietjet Air thì có các chặng bay đi Sydney và Melbourne, Perth này và Brisbane. Đấy là những cái thành phố rất là lớn của Úc. Và Vietjet cũng đang có rất là nhiều chặng bay tới đấy. Và mọi người có thể tham khảo giá vé của hãng không Vietjet Air để đi Úc nhé. Mình thấy cũng ổn đấy. Và giá vé cũng rất là nhiều sự lựa chọn cho mọi người. Và bây giờ chiếc máy bay này tiến lên đường băng 25 trái và sẽ phải dừng chờ ở đây một chút để chờ một chiếc máy bay ở đường băng 25 phải về hạ cánh đã. Và ngay phía sau thôi chúng ta đã thấy chiếc Airbus A350-900 của China Airlines vừa nãy hạ cánh rồi, giờ đã trở lại. Bây giờ thì chúng ta đang có là chiếc Airbus A320neo của China Southern Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Thượng Hải, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc Airbus A320neo này đã nhé. Airbus A320neo nhìn nó nhỏ nhắn xinh xắn đúng không mọi người? Động cơ thì bự, rất là đặc biệt luôn. Và quay trở lại với đường băng 25 trái, chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air được lại cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Melbourne, Úc. Và tiếp theo sau khi chiếc Airbus A330-300 này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất á, thì chúng ta sẽ tới với cái khu vực đường lăn 25 trái luôn, nơi mà một chiếc Airbus A350-900 của China Airlines, chiếc máy bay cũng đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người biết không, China Airlines là một trong những hãng hàng không mà rất là nhiều các chặng bay ngày xưa rất là thường xuyên tại sân bay Tân Sơn Nhất. Ngày xưa họ còn đưa Boeing 747 cái thời mà nó còn hoạt động á, của hãng hàng không này á, tới sân bay Tân Sơn Nhất luôn. Và đặc biệt lắm, ngày đó khoảng cách đây gần chục năm rồi, rất là đặc biệt. Ngày đó mà thấy chiếc Boeing 747 là cực kỳ hồ hởi phấn khởi luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được chứng kiến pha cất cánh của Airbus A350-900 của China Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Máy bay cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái khu vực của chiếc C-12, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Thì ở cái khu vực bãi đỗ của chiếc C-12 thì cũng đang được công tác tiếp nhiên liệu cũng đang rất là nhanh chóng thôi. Và mọi người thấy không, đây là xe tiếp nhiên liệu cũng đang tiếp nhiên liệu cho chiếc máy bay này. Chiếc máy bay này 2 động cơ cánh quạt
nên thế sẽ đổ xăng là đổ xăng cả hai bên luôn nha mọi người, chứ không phải đổ một bên như các máy bay bình thường đâu. Rất là những cái máy bay như thế này họ đổ xăng là đổ cả hai bên. Và bây giờ thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 trái đi, nơi chiếc Airbus A350-900 của Cathay Pacific. Chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và hãng không Cathay Pacific hiện tại thì vẫn đang sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300. Khác với cái thông báo đầu tháng trước thì hãng không này vẫn đang sử dụng lâu xen kẽ Airbus A350-900 hoặc Airbus A350-1000 tới sân bay Tân Sơn Nhất, và có vẻ là đã thay đổi cái lịch khai thác rất là nhiều. Và bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và dừng chờ ở đây. Chiếc máy bay đang phải dừng chờ một chiếc máy bay về hạ cánh. Chiếc máy bay đang về hạ cánh là chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air. Hãng không Vietjet Air thì có các chặng bay kết nối giữa thủ đô Hà Nội và sân bay Tân Sơn Nhất, cũng lâu sử dụng dòng máy bay này. Mọi người có thể lên trang web của Vietjet Air đặt vé, thì lúc đấy thì có hiện cái dòng trạng thái là máy bay khai thác bằng cái gì. Nếu mọi người muốn đi máy bay thân rộng của hãng không Vietjet Air có thể lựa chọn nhé, cũng rất là được ấy. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ở đường băng 25 trái, Airbus A350-900 của Cathay Pacific đã được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta quay trở lại một chút nơi mà chiếc C-12 của Hoa Kỳ đã được tiếp nhiên liệu xong và mọi công tác chuẩn bị cũng đã gần hoàn tất. Thì chiếc máy bay này sẽ phải ở lại đây đến gần 12:30, đến đúng giờ thì mới được lệnh tiếp tục khởi hành, chứ không phải là nạp nhiên liệu xong là được đi liền đâu. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ một lúc khoảng 15 phút nữa mới được khởi hành đó mọi người. Và quay trở lại đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A321 của Asiana Airlines, một hãng không đến từ Hàn Quốc. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Incheon, Hàn Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của nó nha. Một pha đáp rất là nhẹ nhàng của Airbus A321 Asiana này. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Và trải nghiệm Boeing 787 thì là một trong những trải nghiệm mình đánh giá rất là hay, cũng rất là nhiều thứ hay ho trên cabin của Boeing 787 mọi người. Từ cửa sổ cho đến hệ thống đèn trên trần khoang khách rất là hay luôn. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải đã. Ngay sau khi chiếc Boeing 787 hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ở ngay đường băng 25 trái thôi, chúng ta có Airbus A350-900 của hãng không Starlux, một hãng không 5 sao tới từ Đài Loan. Và mọi người biết không, hiện tại thì mình biết được rằng là đội ngũ tiếp viên của hãng không Starlux này, tiếp viên người Việt cũng đang rất là đông đảo nha mọi người. Hiện tại ít nhất là hai khóa tốt nghiệp đội ngũ tiếp viên người Việt rồi mọi người.
tại hãng hàng không này. Và đây là một trong những tín hiệu khá là đáng mừng cho nếu mà ai muốn sử dụng một dịch vụ đẳng cấp 5 sao bay từ Việt Nam đi qua cảnh Đài Loan đi Hoa Kỳ thì Starlux cũng là một lựa chọn. Và Starlux đi Đài Loan thì đi Thái này, đi Sing cũng có đấy mọi người. Mọi người có thể lên trang web của Starlux để có thể coi được. Còn từ Việt Nam mà đi Hoa Kỳ, Starlux là một trong những hãng không gọi là 5 sao đấy, chất lượng rất là tốt và rất là khác biệt nha mọi người. Từ kể trong cabin cho tới nhận diện của hãng không này rất là đặc biệt đấy. Còn bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Hãng hàng không 5 sao đấy. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 cất cánh rồi khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ ngay phía sau thôi, chúng ta có chiếc ATR72500 của Lào Airlines. Và nói thật, khi mà quay được chiếc Lào Airlines này mình có rất là nhiều kỷ niệm với hãng hàng không này. Mình đã có những trải nghiệm đặc biệt và có ghi lại cả video trên kênh của mình đó, mọi người có thể tranh thủ tìm lại cũng được nhé. Lào là một đất nước xinh đẹp và 2 tháng 12 này họ kỷ niệm quốc khánh của họ đó, mọi người có thể tranh thủ mùa này đi Lào cũng rất là đẹp này. Mọi người có thể đi Lào thử coi, con người thân thiện, giá cả rất là phải chăng. Còn bây giờ thì Lào Airlines đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Bắc Xế của Lào. Và sau từ Bắc Xế thì hãng này sẽ kết nối về Viêng Chăn đó mọi người. ATR72500 của Lào á, thì Lào cũng có ATR72600 đó mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Bắc Xế rồi, thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phái, nơi chiếc Boeing 737-900 của Bamboo Airways, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng phá cánh của chiếc máy bay này nha. Chiếc máy bay độc nhất, duy nhất trong các đội bay của Việt Nam mình luôn á. Và ngay sau khi chiếc Boeing 737-900 này hạ cánh á, thì chúng ta sẽ ngó vào một chút về cái khu vực của C-12. C-12 vẫn đang ở đây và công tác chuẩn bị thì cũng vẫn đang được thực hiện. Còn đây là một chiếc Airbus A321 của Bamboo Airways, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Liên Khương, Đà Lạt về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì chặng bay Đà Lạt thì Bamboo Airways đã đẩy lên vào buổi sáng nha mọi người. Ngày xưa thì Bamboo Airways bay chuyến buổi chiều, mình rất hay bay với Bamboo Airways vào chuyến buổi chiều này vì giờ rất là đẹp, phù hợp với mình. Nhưng mà hiện tại thì Bamboo Airways đã đẩy lên là chuyến bay buổi sáng rồi. Còn chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực đường lăn, nơi chúng ta đang thấy chiếc C-12 đang rất là tất bật chuẩn bị. Chắc khoảng 15-20 phút nữa thôi là chiếc máy bay này đã được lệnh khởi hành đó mọi người. Công tác chuẩn bị cũng đang rất là khẩn trương để có thể cho chiếc máy bay này khởi động động cơ để có thể tiến lên đường băng 25 trái. Còn đây là Fly One. Chiếc máy bay này đang thuộc biên chế của Air Cambodia. Và theo một vài nguồn tin mình được biết đó, là sắp tới đây thì hãng hàng không Bamboo Airways sẽ nhận cái Fly One này để bay trong đội bay của mình. Như vậy là một chiếc máy bay rất là đẹp, cũng sẽ có khả năng rất là cao sẽ bay trong màu áo của Bamboo Airways nha mọi người.
Và Fly One cũng là một cái thương hiệu hay được các hãng hàng không Việt Nam thuê vào các dịp lễ Tết mọi người. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A320 của Fly One được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về khu vực của Campuchia. Và Fly One này thì sẽ bay đang bị thuộc biên chế của Air Cambodia. Và Air Cambodia thì cũng lại là một hãng thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ thì chúng ta đang thấy những chiếc C-12 này, và các anh kỹ thuật cũng đang, và các anh nhân viên mặt đất cũng đang rất là nhanh chóng là có thể rút các cọc tiêu, các biển báo hiệu để có thể chuẩn bị cho chiếc máy bay này liên lạc với đài kiểm soát không lưu. Và một nhân viên của chiếc máy bay cũng đang kiểm tra lần cuối chiếc máy bay này để có thể chuẩn bị liên lạc với đài kiểm soát để xin các huấn lệnh để có thể tiến ra đường băng 25 trái. Và mọi người biết không, thì C-12 là một trong những dòng máy bay vận tải mà chở VIP và chở rất là nhiều nhân vật yếu nhân đi các căn cứ quân sự nhỏ. Và chiếc máy bay này có mang số hiệu là 40157 và thuộc biên chế của thuộc biên chế của lục quân Hoa Kỳ nha, US Army với mọi người, chứ không phải là US Air Force đâu nha. Và hiện tại thì xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất cũng đã xuất hiện rồi, và chắc vài phút nữa thôi thì chiếc máy bay sẽ cất cánh. Còn đây là một chiếc máy bay rất là đặc biệt, Airbus A321 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chậm bay từ Jakarta về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này là vừa mới hoàn thiện sơn tại Jakarta, Indonesia xong đó mọi người. Bây giờ chiếc máy bay này bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và đây là chuyến bay đầu tiên với màu sơn mới của chiếc máy bay này. Và không phải là Việt Nam không thể sơn được những cái màu sơn này đâu mọi người. Cái này thì chúng ta sẽ chia nhỏ đội bay ra để sơn, để có thể tiếp tục để đảm bảo cái nhiệm vụ khai thác. Và những chiếc máy bay Việt Nam mình cũng sơn được những chiếc máy bay này như thế này á, bình thường thôi mọi người, nhưng mà chia nhỏ ra để có thể đẩy nhanh tiến độ sơn máy bay hơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với chiếc máy bay đặc biệt của chúng ta. Chiếc máy bay đã được đài kiểm soát không lưu cho tiến ra đường băng 25 trái rồi. Và thông tin về chiếc máy bay này là số hiệu quân sự chính thức của nó là 840157. Số 84 đại diện cho số năm tài chính là năm 1984. Như vậy là nó được mua từ năm 1984 mọi người. Nên thế là đây cũng là một cái mẹo để mọi người biết rằng cái máy bay được sản xuất năm nào nhé. Số hiệu là 40157. Loại máy bay là Big C-12U3 Huron, một phiên bản nâng cấp của Big Draft Super King Air 200. Và đơn vị đang sử dụng nó là lục quân Hoa Kỳ USA Army. Và số series nhà máy sản xuất là BL87. Và chiếc máy bay này đã được ghi nhận phục vụ tại nhiều đơn vị khác nhau của lục quân Hoa Kỳ, bao gồm từng biên chế tại tiểu đoàn 6 Trung đoàn Hàng không 52 tại Los Alamitos, California. Vào khoảng tháng 2 năm 2009, nó được chuyển đến châu Âu biên chế cho đại đội E tiểu đoàn Hàng không 1214 tại Westburn, Đức. Vì vậy 4015 là một cách nhận diện khác của máy bay lục quân Hoa Kỳ mọi người. Và sau này thì chiếc máy bay này thì được lại thường xuyên xuất hiện tại Đông Nam Á, và đặc biệt là hay xuất hiện tại sân bay của Phuket lắm mọi người. Và mọi người biết không, thì những cái máy bay này thì thường tạo là các phi đội vận chuyển nhân sự hàng hóa quan trọng giữa các căn cứ, bay kiểm soát khu vực, và bay chuyển phát nhanh và sơ tán y tế. Và những cái máy bay này do là nó có trọng lượng nhẹ và có thể hạ cánh ở cái đường băng rất là ngắn á, thì những cái C-12 này thường là được vận chuyển đến những cái sân bay hoặc là những cái khu vực căn cứ hẻo lánh, và nó có thể hỗ trợ vận tải cho các tùy viên quân sự, đại sứ quán, sơ tán y tế này, và vận tải hậu cần nhẹ. Và mọi người thấy không, đây đợi một xíu nữa, chiếc máy bay này sẽ đi ngang qua một chiếc đây, hai chiếc King Air, một phiên bản dân sự và một phiên bản quân sự đó mọi người, y chang nhau luôn, chỉ khác cái màu sơn thôi và cái nội thất bên trong một tí.
Và chiếc C12 này á, nếu mà nhìn gần chúng ta sẽ thấy được rất là nhiều cái cảm biến ở xung quanh nó nhé. Hệ thống cảm biến quang này, hệ thống cảm biến hồng ngoại này, cảm biến rất là nhiều luôn á. Và mọi người thấy không? Và chiếc máy bay này đã được lên đến đường băng 25 trái rồi. Và C12 này không phải là ngày thường á, thì cũng lâu lâu cũng sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất, nhưng mà lịch tới thì nó không cụ thể đâu mọi người, nên thế là đi canh hên xui lắm. Và C12 là một loại ngựa thồ đa năng về mặt hậu hết. Các bộ tư lệnh và các căn cứ lớn ở Hoa Kỳ đều có một chiếc này để có thể sẵn sàng là thực hiện các nhiệm vụ. Và để lái được những chiếc máy bay này thì cũng phải học qua các trường lớp phi công quân sự mọi người, sau đó thì phân chia về. Và biến thể này là biến thể C12 phiên bản, không phải là phiên bản chính xác nữa. Biến thể chính xác là RC12 lận cơ. Thì đã có lần trước phiên bản đó đã bay hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất rồi. Nó có rất là nhiều hệ thống cảm biến ở xung quanh con máy bay, nhìn nó hầm hố lắm. Và tạm thời thì chiếc máy bay phải dừng chờ để chờ một chiếc Boeing 737-300ER của EVE. Chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất đấy. Và ngay sau khi chiếc Boeing 737-300ER của EVE hạ cánh xuống đường băng 25 phải á, thì ở đường băng 25 trái, chiếc C12 của Hoa Kỳ đã được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, hướng về căn cứ tiếp theo của nó. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Và đấy, phía sau kia là King Air 200, chiếc máy bay bay hiệu chuẩn sân bay Long Thành đó mọi người. Nhìn hai cái y chang nhau luôn. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Mọi người cứ góp ý thoải mái đi, mình sẽ đọc hết và sẽ trả lời trong khả năng có thể của mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Wow.